Hello anh em, mình là Sói. Chào mừng anh em đã quay lại với Maximon Gaming. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ khám phá một lớp nhân vật, những con người được dân Đông Lào chúng ta vô cùng ưa chuộng trong đa số các tựa game khác nhau. Nếu anh em nào là một fan cứng của game từ cái thuở 1000 được 2 tiếng ngoài quán, thì chắc hẳn anh em sẽ không thể nào quên được những hình ảnh về Necromancer. Một nhân vật chuyên điều khiển xác chết, xương người, sử dụng các loại phép thuật chết chóc, đáng sợ và thường xuyên đóng vai ác. Nhưng thực ra, Necromancer và những phép thuật của họ không phải chỉ là một sản phẩm tưởng tượng từ các nhà phát triển game. Họ là những người và sự việc có thật được ghi chép lại xuyên suốt chiều dài lịch sử loài người. Nghe sương sương vậy thôi cũng thấy thú vị rồi phải không nào? Nhưng trước khi bắt đầu, Maximon muốn thách thức các fan của Necromancer câu đố này. Hãy kể tên các loại golem mà Necromancer có thể tạo ra và điều khiển trong Diablo 3. Ai biết đáp án thì hãy để lại comment bên dưới nhé. Giờ thì hãy bật phụ đề lên để chúng ta bắt đầu nào. Necromancer là tên gọi những người sử dụng phép Necromancy để gọi hồn người chết. Người sử dụng phép thuật này có thể giao tiếp và triệu hồi ký ức của người đã khuất nhằm mục đích bói toán, tiên tri các sự kiện trong tương lai hay dùng các hồn ma đó để trả thù như một món vũ khí. Nhà sử học Strabo từng đề cập đến thuật ngữ Necromantia trong quyển kiến thức địa lý. Ông chỉ ra rằng phép thuật liên quan đến bói toán thông qua cái chết này được sử dụng bởi người Ba Tư. Sau đó, phép thuật này lan truyền rộng rãi đến Babylon, Ai Cập và Rome. Và khi được đưa vào game, Necromancer được các nhà làm game nâng lên một tầm cao khác. Không chỉ có tạo hình ngầu như trái bầu, mà sức mạnh cũng thuộc hàng khủng trong số các nhân vật mà người chơi có thể lựa chọn. Ngược lại, nếu Necromancer nằm bên phe phản diện, thì hầu như lúc nào hắn cũng là chùm cuối, hoặc ít nhất là kế cuối để tạo độ khó cực cao cho game thủ. Trong Diablo, Necromancer là những pháp sư có khả năng sử dụng ma thuật hàng đầu. Đặc biệt, họ dĩ nhiên có thể làm người chết sống lại, triệu hồi và điều khiển các sinh vật khác nhau theo như ý muốn. Với thứ sức mạnh này, Necromancer thường bị xem là những kẻ hắc ám, quái dị và còn là mối họa của nhân loại. Cái tên Necromancer thực ra là một thuật ngữ của những người ngoại đạo dùng để ám chỉ các tư tế của Ratma, bởi vì họ có thể làm cho người chết sống lại. Còn Necromancy là một bộ kỹ năng được sở hữu bởi những tay sai của Burning Hell. Nhưng đối với những người phạm trần, chỉ riêng Necromancer mới sở hữu nó. Tuy nhiên, Necromancer là những người thực dụng và biết cách vượt khỏi sự cám dỗ. Kiến thức của họ về những điều kỳ bí cho phép họ đối mặt với cái chết mà không sợ hãi. Trong số tất cả những người sử dụng thuật Necromancy, không ai bị thành kiến và bị hiểu lầm nhiều như các tư tế của Ratma. Văn hóa của các tu sĩ Ratma vốn trải dài từ thời kỳ trước khi phép thuật được hợp pháp hóa thành các kỷ luật nghiêm ngặt. Nền văn hóa của họ tồn tại trong bóng tối của gia tộc Pháp Sư. Trong cuộc chiến tội lỗi The Sin War, Khalan, Necromancer đầu tiên, đã được hướng dẫn về nghệ thuật chiêu hồn bởi Ratma, Nephilim thế hệ đầu tiên và Cha'ul, con rồng giám hộ của Sanctuary. Vào cuối cuộc chiến, Khalan được dẫn lối vào khu rừng Khezistan, một nơi tràn đầy năng lượng ma thuật, một nơi lý tưởng cho việc hướng đạo môn đồ mới. Khalan đã tập hợp những người muốn đi theo mình để bảo toàn sự cân bằng giữa ánh sáng và bóng tối. Mục tiêu là ngăn cản cả thiên thần và ác quỷ có quá nhiều ảnh hưởng đến nhân loại. Trong những năm sau đó, Khalan đặt tên cho nhóm này là các tư tế của Ratma. Anh bắt đầu dạy cho họ các kỹ năng của mình và truyền đạt sự hiểu biết về sự cân bằng, đồng thời ghi lại những kiến thức đó vào trong sách Khalan. Đồng thời, thành phố ngầm Necropolis được xây dựng, và sau khi được đào tạo bài bản, các môn đồ của Khalan đã tự mình mạo hiểm ra bên ngoài, tìm kiếm những nơi mà sự cân bằng bị phá vỡ và nỗ lực để khôi phục nó. Các môn đồ này sẽ tiếp tục truyền thống tìm và nhận những người học việc mới. Tuy các chiêu hồn sư cố gắng duy trì sự cân bằng, nhưng họ luôn lo sợ rằng một ngày nào đó nó sẽ sụp đổ. Vào thế kỷ 13, các tư tế của Ratma đã chiến đấu với những tay chân của các chúa quỷ trong nhiều thế kỷ để duy trì sự cân bằng của họ. Đồng thời, giáo phái còn nảy sinh nhiều tranh luận nội bộ về mức độ hành động của họ. Sự trở lại của tam chúa quỷ đến Sanctuary đã phá vỡ sự đối xứng của thế giới phàm trần và của chính sự cân bằng. Sự kiện này đưa các Necromancer thoát khỏi sự cô lập vốn có để bước ra tiêu diệt Diablo một lần và mãi mãi, và loại bỏ hoàn toàn sự can thiệp bên ngoài khỏi Sanctuary. Khi các thế lực đen tối tràn ngập cả Khezistan lẫn Scotland,
Các Necromancer tiếp tục phân tán ra nhiều nơi hơn bất kỳ thời điểm nào trong lịch sử của họ. Trong Diablo 2, một Necromancer đã liên minh với một nhóm anh hùng và đánh bại các chú quỷ, mặc dù phải trả một cái giá rất đắt, trong đó bao gồm cả việc phá hủy Warstone. Đây là một sự mất mát tồi tệ nhất từng xảy ra, bởi vì khi mất đi Warstone, Sanctuary sẽ phải lộ mình ra và dễ bị ảnh hưởng bởi sự can thiệp của thiên thần và ác quỷ. Đối với các Necromancer, rõ ràng sẽ có một thảm họa sắp xảy đến, nhưng họ không thể dự đoán nó sẽ diễn ra theo hình thức khủng khiếp nào. Và khi Warstone đã biến mất, ma quỷ có thể tiến xa hơn về phía đông so với những gì chúng cố gắng làm trước đây. Trong Diablo 3, sự cân bằng tiếp tục bị đe dọa, và trong tình huống nguy kịch, các linh mục Necromancer đã quyết định hồi đáp lời cầu cứu của Sanctuary khi nó cần đến sức mạnh độc nhất của họ. Thứ sức mạnh mà loài người vốn luôn nguyền rủa, giờ đây lại là một trong những tia sáng hiếm hoi có thể cứu lấy sự tồn tại của cả chủng loài. Phải mất nhiều năm đào tạo để một người trở thành tử tế. Khi bắt đầu quá trình rèn luyện, các học viên được yêu cầu phải đặt các mối liên hệ cảm xúc sang một bên khi thực hiện nhiệm vụ duy trì sự cân bằng. Các Necromancer là những cá nhân cần học cách kiểm soát và đặc biệt là phải biết tính toán. Trong khi những trường phái khác có thể lao đầu vào trận chiến, thì Necromancer được dạy và kiểm soát cảm xúc của họ để sử dụng ma thuật hắc ám một cách chính xác hơn. Nếu không, sức mạnh mà họ sử dụng sẽ có thể cắn ngược lại họ. Mỗi Necromancer đều được dạy để chọn con đường của riêng mình và làm thế nào để duy trì sự cân bằng tốt nhất. Rất ít Necromancer chết vì già, hầu hết bọn họ đều chết trong quá trình phục vụ cho cán cân. Quá trình khổ luyện kèm với kinh nghiệm có được sẽ giúp các tư tế có chỗ đứng trong tổ chức. Đứng đầu giáo phái là Death Speaker, bên dưới là các Master Necromancer, tiếp đến là các Necromancer thông thường, còn chạy việc cu ly cho các sếp là các Acolyte và Initiate, học trò của Necromancer. Trong quyển comic The Chosen giới thiệu class Necromancer cho Diablo 3, thì nhân vật nữ trong truyện chính là Necromancer nữ mà người chơi điều khiển trong game. Trước khi trở thành một Necromancer, cô bé sống trong một ngôi làng cùng một nhóm bạn. Một ngày nọ, họ khám phá ra một cái cây có một tổ chim mới nở. Cô gái tìm thấy một quả trứng vỡ trên mặt đất với một con chim non chết bên trong. Một người đàn ông mặc giáp bỗng tiến đến và đặt tay quanh con chim. Khi ông ta buông tay ra, con chim đột nhiên sống dậy, hay cụ thể hơn là sống như một sinh vật bị gọi hồn. Người đàn ông này là Ordan, và khỏi phải giới thiệu thì chắc ai cũng biết ổng là Necromancer. Ông ta hỏi rằng, cháu có muốn học không? Trong khi bạn bè tỏ ra lo lắng, cô bé lại chấp nhận ngay lời đề nghị của ông. Nhiều tuần sau, cả hai đến thành phố ngầm Necropolis và cô bé trở thành một Initiate. Cô bắt đầu luyện tập theo giáo trình Necromancer 101 của Ratma. 5 tháng trôi qua, khi cô học được sức mạnh của thuật chiêu hồn đến cấp bậc điều khiển được bộ xương, kích nổ xác chết và tạo ra được một con golem nhỏ, đồng thời luyện tập với những lưỡi dao găm. Ordan cũng dạy cô cách kiểm soát cảm xúc của mình. Khi cô đã bước vào tuổi trưởng thành, mái tóc đen mượt của cô giờ đã được tẩy trắng. Tại sao tóc trắng thì Blizzard vẫn chưa giải thích rõ ràng, nhưng theo Maximon thì có thể là do sống ở dưới lòng đất lâu quá nên cô bị quy bù hóa. Nhầm, bị thiếu chất do thiếu ánh sáng mặt trời. Nói khách quan hơn thì cũng có thể do sử dụng năng lượng của bóng tối quá nhiều và thường xuyên tiếp xúc với các loại độc dược đã làm biến đổi cơ thể của các Necromancer. Cuối cùng, có thể là do Kalan có màu tóc trắng, cho nên những lãnh đạo của hội này muốn được giống như người sáng lập của họ. Từ đó, họ tự tẩy tóc của mình và ban ra quy định rằng ai cũng phải nhuộm tóc khi trưởng thành, nhưng tiền đâu để nhuộm thì không nói. Theo sắc lệnh của Kalan, tất cả các tư tế phải dùng keo 502 dán xương lên áo giáp, như một biểu tượng cho quyền làm chủ cái chết của họ. Các tư tế mới được kết nạp sẽ mặc trang phục cơ bản, quần áo tối màu như vải dạ mỏng và vũ khí nhẹ. Họ có thể sử dụng bất kỳ vũ khí nào họ cướp được từ những kẻ bị đánh bại. Những Necromancer cao cấp thường xuyên phải đối mặt với nhiều kẻ thù nguy hiểm hơn. Do đó, họ cần được bảo vệ nhiều hơn bằng các miếng đệm vai chịu lực, áo chẽn da và khăn che chân. Còn các tư tế ưu tú của Ratma thì luôn mặc trên người những hình ảnh đáng sợ của xương và tủy bị vôi hóa, được bao phủ từ đầu đến chân trong bộ giáp dày, có khả năng chống lại những con quỷ đáng sợ nhất. Trong sử thi Odyssey lần danh, rất nhiều chi tiết được mô tả có sử dụng đến thuật Necromancy, như các nghi thức phải được thực hiện trong một hầm lửa vào lúc nửa đêm. Những nghi lễ này khá cầu kỳ và phức tạp, cần chuẩn bị nhiều thứ như vòng ma thuật, kỹ phép, các loại bùa và thần chú.
Chúng sẽ kéo dài hàng giờ, hàng tuần, thậm chí đến khi nào gọi được linh hồn về thì thôi. Thông thường, các nghi lễ sẽ được thực hiện trong những nơi nặng oán khí như nghĩa địa hay lăng mộ, hay có thể sử dụng độc dược. Và dĩ nhiên, Necromancer trong Diablo cũng phần nhiều dựa theo những chi tiết trên. Necromancer rất giỏi trong việc lẫn trốn và có thể dễ dàng lẫn vào bóng tối. Ngoài khả năng chiêu hồn, họ có khả năng sử dụng ma thuật hắc ám và nhiều khả năng khác. Ngoài ra, Necromancer còn dựa vào một chất gọi là Essence, một dạng năng lượng mang lại sự sống cho vạn vật. Nó có thể thu hoạch từ mọi sinh vật dù sống hay chết, và bất kể chủng loài như người phàm, thiên thần hay ác quỷ. Phương pháp thu thập thì cũng có nhiều cách như triệu hồi sinh lực tàn lụi của xác chết, chiết xuất linh hồn hay hút trực tiếp từ máu. Thậm chí có thể đánh đổi bằng sức khỏe của chính người sử dụng. Bằng cách đó, các Necromancer luôn đảm bảo sức mạnh của mình trong tất cả cuộc chiến. Cũng như những Necromancer trong những tựa game khác, Necromancer của Diablo tuy có thể sử dụng các vũ khí cận chiến, nhưng rất thích tấn công từ xa để tung ra các đòn chết chóc. Và dĩ nhiên không thể thiếu kỹ năng đặc trưng gọi hồn người chết và sử dụng quân đội xác sống để áp đảo kẻ thù. Những lời nguyền khủng khiếp từ Necromancer có thể làm tê liệt ngay cả những con quỷ có sức kháng cự mạnh mẽ nhất. Ngoài khả năng tạo lính xương, họ còn một khả năng được khá nhiều người chơi Diablo 2 và 3 yêu thích. Đó là sử dụng các nguyên tố như lửa, đất hay thậm chí là kim loại hay xác thịt của những sinh vật gần đó nhằm tạo nên các golem to lớn. Điểm khác biệt của Necromancer trong Diablo đó là họ thường xuyên chiến đấu cận chiến và ưu tiên sử dụng lưỡi hái. Dĩ nhiên, lưỡi hái này không dùng để gặt lúa mà dùng để gặt linh hồn kẻ thù, cắt những xác chết và cung cấp năng lượng cho một số phép thuật cao cấp. Chẳng hạn như Jun, hero đại diện cho Necromancer trong Hero of the Storm, luôn sử dụng một lưỡi hái dài khi tấn công và phụ thuộc rất nhiều vào nó. Điều này khiến cho Necromancer không chỉ cố định trong vai trò một pháp sư mà còn là một đấu sĩ. Đặc điểm này khá giống với Death Knight của World of Warcraft, vừa là một chiến binh, vừa là một chiêu hồn sư và cùng sở hữu mái tóc trắng. Có khác là một ông cưỡi ngựa, một ông hai cẳng. Các tư tế của Rathma sống và chết chỉ bằng một triết lý đơn giản. Cuộc chiến bất tận giữa ánh sáng và bóng tối sẽ không bao giờ kết thúc, và Sanctuary của họ đang bị đe dọa bởi cả hai phe của cuộc chiến. Chỉ bằng cách duy trì sự cân bằng và ngăn chặn các lực lượng đối lập đó, họ mới có thể hy vọng giúp cho thế giới trở thành một nơi tốt đẹp hơn. Hội tư tế phản đối bất kỳ thế lực nào xem nhân loại như một phần của trò chơi vũ trụ. Họ sẵn sàng liên minh với các lực lượng khác nhằm khôi phục lại sự cân bằng, tất cả chỉ để bảo vệ thánh địa Sanctuary. Các Necromancer không tự đánh giá hành động của mình là tốt hay xấu. Họ chỉ đơn giản là tuân theo và phục vụ cho chu kỳ vĩ đại của thực tại. Chu kỳ này thường được đem dạy kèm với học thuyết Mác Lênin trong các giảng đường năm nhất Đại học Vozer. Có thể nói rằng họ là những kẻ cuồng tín nhưng theo một chiều hướng tốt, chứ không như mấy ông Allahu Akbar ôm bơm liều chết để sớm lên thiên đàng hú hí và 72 thiếu nữ đồng chinh. Họ xem bất kỳ thách thức nào cũng đều liên quan đến sự cân bằng. Các Necromancer tin rằng ngay cả sự mất cân bằng nhỏ nhất trong chu kỳ cũng có thể dẫn đến thảm họa. Vì thế, họ luôn dốc hết sức trong các nhiệm vụ của mình. Do đó, đối với các tư tế, sự hiện diện của các chú quỷ trên Sanctuary đã làm đảo lộn tính đối xứng tự nhiên của cán cân, một sự hiện diện ghê tởm cần phải loại bỏ. Con Shadul là vị thần gần gũi nhất với các Necromancer. Ông ta chính là tâm điểm của sự cân bằng, là nơi các Necromancer tìm ra sức mạnh của họ. Các tư tế tin rằng Sanctuary nằm trên lưng của Shadul. Tuy vị thần này đã biến mất trong suốt nhiều năm, nhưng các tư tế vẫn không mất đi niềm tin của mình. Và đương nhiên, họ cũng tôn kính Rathma, sư tổ của họ, người mà họ miêu tả như một con rắn lớn đang quằn quại. Đúng là giáo phái dị biệt nên hình ảnh tôn thờ nó cũng dị biệt theo. Các tư tế của Rathma tin rằng khi một người chết đi, linh hồn của họ sẽ chuyển sang thế giới tiếp theo của sự tồn tại, nơi họ sẽ hoàn thành một vai trò khác đối với sự cân bằng. Đó là những gì Maximon khám phá ra được về nhân vật Necromancer trong Diablo. Nhân vật kỳ sau sẽ là ai đây nhỉ? Anh em comment cho mình biết nhé. Đừng quên like và subscribe cho Maximon để theo dõi video mới sớm nhất, cũng như tham gia Discord để cùng nhau chém gió. Hẹn gặp lại anh em trong video sau.